Xin chào các bạn đến với bếp cô Minh. Hôm nay thì cô Minh sẽ giới thiệu đến các bạn một cái món bánh mà cộng đồng mạng đang sôi sùng sục và rất nhiều các bạn trẻ đang yêu cầu cô Minh. Đó là món bánh mì sốt phô mai tan chảy. Để làm cái phần bánh mì thì các bạn sẽ cần là 500g bột mì số 11. Mình làm tới bánh thì mình sẽ có nhiều loại bột mì. Thì lưu ý kỹ một điều giúp cho cô Minh, đó là đối với những cái dòng bánh mì thì các bạn sẽ sử dụng cái bột mì từ số 11 trở lên. Rồi bây giờ bắt đầu cô Minh sẽ cho cái phần đường vô đây. Rồi cô Minh bỏ cái phần phụ gia vô luôn. Phụ gia nó sẽ hỗ trợ cho cái phần form bánh cũng như là cái bánh mình nó để nó được lâu hơn, mềm hơn. Rồi tiếp tới là cô Minh sẽ bỏ cái phần men vô luôn nha. Khi làm bánh mì thì các bạn lưu ý dùm cho cô Minh là men và muối không bao giờ đổ chung, nên cô Minh bỏ luôn cái phần muối nào vào trong cái phần sữa luôn. Mình có thể sử dụng sữa hoặc là nước lạnh đều được hết, nhưng mà sữa thì nó sẽ làm bánh mình nó sẽ có độ mềm hơn và ngon hơn. Các bạn sử dụng sữa thì các bạn nhớ là mình phải để nó khoảng cỡ 10 độ C đến 12 độ C là tối đa. Rồi cô Minh bỏ luôn cái trứng gà vô đây. Và bắt đầu cô Minh sẽ trộn sơ tất cả cái phần này lên. Làm bánh mì này thì mình có thể dùng tay trực tiếp cũng được nha các bạn. Rồi các bạn thấy tất cả cái hỗn hợp nè, nó tương đối quện đều lại với nhau thì lúc này cô Minh mới cho bơ vô. Bơ thì các bạn nhớ là mình sẽ cắt nhỏ ra và mình để ở nhiệt độ phòng cho cái phần bơ nó được mềm ra nha. Bơ ở đây thì các bạn nhớ là mình sẽ sử dụng bơ chuyên dùng để làm bánh, chứ không phải là các bạn sẽ mua những cái hộp bơ thực vật ở trong siêu thị nha. Thì mình có thể mua những cái hiệu Ancho hoặc là President. Thì những cái hiệu đó khi mình làm bánh thì nó rất là ngon. Rồi bây giờ cô Minh bỏ cái phần bột nè ra bàn. Mình dùng cái cườm tay mình đẩy bột. Khi nhồi bột nhớ là mình sẽ không cho bột mì thêm nha. Mình chỉ cần để như vậy mình nhồi thôi. Mình nhồi như vậy khoảng 15 phút. Cô Minh ít có thời gian đi tập thể dục lắm, toàn tập thể dục trên bột thôi. Đó, các bạn làm xong các bạn lâu lâu thỉnh thoảng mình đập cái bột nó ra như vậy. Nè các bạn thấy không, bây giờ cái bột của cô Minh nè, nó căng mịn ra. Nó có những cái bọt khí ở bên trong như vậy và nó căng lên giống như da của em bé. Lúc này thì bột của mình được rồi ha. Cô sẽ cho vào trong cái tô, cô để bột nghỉ khoảng 10 phút. Bước kế tiếp mình sẽ làm đó là cái phần sốt nha các bạn. Đầu tiên mình sẽ phải chuẩn bị cái phần gelatin mình ngâm ra. Thì các bạn sẽ thấy cô Minh sẽ bỏ vào trong phần nước này một ít đá để cho cái phần nước nó lạnh. Mà mình ngâm trong cái nước bình thường á thì nó sẽ làm cho cái lá gelatin của mình nó mau tan luôn trong nước. Và thời gian ngâm cũng là cái thời gian rất quan trọng. Các bạn ngâm khoảng 1 đến 2 phút là tối đa. Thì khi nó mềm ra rồi thì các bạn nhớ là mình sẽ vớt nó ra và mình không để nguyên ở trong đây. Tiếp tới là mình sẽ phải chuẩn bị cái phần sốt đây. Sữa cô Minh sẽ phải nấu nó lên. Khi cô Minh làm cái sốt phô mai tan chảy này, cô Minh lại thích có thêm một cái hạt của vani. Đối với công thức này thì cô Minh sử dụng khoảng 1/3 trái là đủ rồi. Trong thời gian chờ cái phần sữa nó ấm lên và cái vani nó tan ra trong nước thì bắt đầu mình sẽ chuẩn bị tới cái phần trứng. Ở đây cô Minh chỉ sử dụng lòng đỏ thôi nha. Cho luôn 40g đường cát trắng của mình vô đây luôn. Mình sẽ quậy cho cái phần đường nó tan vào trong cái phần trứng luôn nha. Rồi bây giờ thì cô Minh sẽ rây luôn cái phần bột mì và bột bắp. Cô Minh sẽ quậy cái phần bột chung với trứng đều hết lên với nhau. Rồi cái phần sữa này là cái phần mà lúc nãy cô Minh có chừa lại một tí xíu nè. Ở trong 200ml sữa của mình đó nha. Mình không lấy thêm ở bên ngoài nữa. Và cho vào đây một tí xíu muối. Quậy đều tất cả cái hỗn hợp này lên. Rồi bây giờ thì bắt đầu nè, cái phần sữa mình đã nấu và nó cũng đã sôi nhẹ lên. Các bạn thấy những cái hạt của trái vani nó hòa vào trong phần sữa của mình không? Rồi bây giờ thì bếp của mình sẽ tắt và cô Minh sẽ chế cái hỗn hợp này vô. Rồi mình mở bếp lên lại. Các bạn nhớ là nếu như các bạn làm không quen tay á thì các bạn sẽ phải là để lửa nhỏ thôi. Và mình sẽ phải khuấy liên tục như vậy. Các bạn không nên để nguyên trên bếp và không khuấy thì nó sẽ làm cái hỗn hợp của mình nó sẽ bị ốc trâu lại nha. Rồi nó sôi và nó đặc sệt lại như vậy. Cô sẽ cho luôn cái phần lá gelatin vô đây. Các bạn sẽ thấy là ngày hôm nay thì cô Minh sử dụng bằng lá gelatin. Nhưng nếu như ở nhà các bạn không có lá mà các bạn sử dụng bột thì các bạn cứ nhớ tỷ lệ là 1 bột thì sẽ là 4 nước. Rồi lá gelatin nó cũng đã tan hết ở trong đây. Rồi bây giờ cô Minh sẽ đem ra cho phần phô mai và phần bơ. Các bạn thích cái mùi phô mai dậy nhiều hơn thì các bạn cũng có thể cho cái phần phô mai nhiều hơn một chút nữa nha. Mình sẽ phải quậy cho nó tất cả cái hỗn hợp nó mịn lại. Rồi các bạn thấy nè, cái phần sốt nó như vậy rồi. Mình chỉ cần để lạnh, mình đổ vào một cái khay và mình cho vào ngăn mát tủ lạnh. Sau thời gian khoảng từ 15 đến 20 phút thì cái hỗn hợp này nó sẽ đông lại. Thì lúc đó mình sẽ cắt ra tạo hình dễ dàng.
Rồi cái bột nào mình cho nghỉ đủ rồi mình sẽ lấy nó ra. Với một khuôn như vậy mình sử dụng khoảng chừng 100g bột nha. Rồi bây giờ mình sẽ xe cái phần bột mình lại. Giờ thì bắt đầu cái phần làm mình sẽ gói cái phần nhân vô nha các bạn. Cô mình sử dụng cái cây cán bột này, cô mình cán nè. Các bạn nhớ là mình sẽ cán cho nó vừa bằng với cỡ cái khuôn của mình. Phần nhân của mình để vào đây. Mình gói hai cái đầu lại như vậy. Các bạn thấy là khi cô mình gói như vậy thì nó sẽ làm cho cái phần sốt của mình nó sẽ không chảy ra được nha. Rồi mình sẽ để vào trong cái khay, mình để cái mặt xếp này xuống dưới nha. Rồi bây giờ thì cô Minh sẽ cho cái phần khay mà mình đã gói tất cả các phần nhân vào trong lò nướng nha. Các bạn nhớ là mình sẽ cho vào trong lò nướng này nhưng mình không mở nhiệt độ gì hết nha các bạn. Để cho cái bánh của mình nó được kín ở trong đó và bánh nó sẽ nổi lên rất là nhanh. Thời gian ủ đối với bánh mì như vậy khoảng cỡ từ 1,5 tiếng cho đến 2 tiếng. Wow, các bạn thấy chưa? Nó đã nở lên hết rồi nè. Bây giờ thì cô Minh sẽ mở lò. Rồi bây giờ thì bắt đầu mình sẽ phải quét cái phần mặt này. Ngày hôm nay thì cô Minh sẽ sử dụng bằng sữa tươi không thôi nhé. Bây giờ thì mình sẽ cho vô lò luôn đây. 15 phút sau mình sẽ có bánh rồi đó. 15 phút đã trôi qua, bánh của mình đã chín rồi. Rồi bây giờ thì cái phần sốt này nè, mình sẽ để lên trên đây. Thêm chà bông thì mình đã hoàn thành cái phần bánh này rồi. Hy vọng là các bạn sẽ làm những món bánh này cho gia đình của mình cùng thưởng thức nhé. Các bạn nhớ theo dõi và chia sẻ kênh bếp của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.